Sơ suất một cái là lỗi luôn. Đây, hôm nay có một chị khách ghé mình mua một cây iPhone 16 Plus phiên bản lóc này. Nhưng mà chị này muốn đập hộp nên là mình đã hỗ trợ chị này là đập hộp luôn một cây máy 16 Plus và CNC sẵn nhá. Những cái cây máy lóc như này CNC thì phải đập hộp ra trước đó để CNC thì mới có khay sim. Khi mà anh chị qua mua máy thì sẵn máy gắn sim là dùng. Anh chị này mua xong rất là vui. Và những cái cây 16 Plus này bữa nay thiệt hại hơn 16 củ khoai thôi. Đó, cực kỳ là ngon luôn nhá. Còn anh chị nào mua iPhone lóc muốn đập hộp thì em vẫn hỗ trợ ok hết luôn nhá. Ngoài ra thì về sim sóng thì hỗ trợ trọn đời cho anh chị. Sim ghép các thứ thì hỗ trợ là fit full hết toàn bộ mọi lỗi luôn nhá.